Xin chào anh chị và các bạn lại quay trở lại với video tiếp theo của em trên kênh Tuấn Nguyên Food. Trong video ngày hôm nay thì em sẽ chia sẻ đến anh chị và các bạn cách em làm món bánh mì nướng phô mai bơ tỏi. Đây là một món ăn rất là ngon, đặc biệt là ăn vào buổi sáng thì rất là thích hợp. Anh chị và các bạn nào nếu cảm thấy thích thì có thể thực hiện. Nguyên liệu để em thực hiện món bánh mì nướng phô mai bơ tỏi em sử dụng ở đây là 6 lát bánh mì sandwich. Với bánh mì thì anh chị và các bạn cũng đem cắt thành 3 cho em. Sau khi đã cắt xong được bánh mì thì bây giờ em sẽ đi làm phần sốt phô mai bơ tỏi. Em sẽ sử dụng 2 thìa bơ. Ở đây mình sử dụng 2 miếng phô mai con bò cười anh chị nhé. Tiếp sau đó em sẽ cho phần phô mai vào. Sau đó anh chị sẽ cho vào cho em một ít tỏi băm nữa. Cộng với 1 thìa đường nữa. Sau khi phần đường đã tan hết rồi thì anh chị sẽ tắt bếp đi cho em. Cho vào cho em 1 thìa rau mùi khô nữa. Chúng ta sẽ đảo đều lên. Như vậy này em đã được cái phần sốt bơ tỏi rồi. Bây giờ em sẽ dùng cái phần sốt bơ tỏi này để em khuét lên trên phần bánh mì nhé. Sau 10 phút nướng ở nhiệt độ 180 độ C thì phần bánh mì của em đã được rồi. Bây giờ thì em sẽ cho ra ngoài thôi. Mời anh chị và các bạn. Như vậy là video bánh mì phô mai bơ tỏi của em đến đây đã kết thúc rồi. Cảm ơn anh chị và các bạn đã theo dõi video của em nhé. Nếu không thấy video của em hữu ích thì nhớ bấm like cái kênh để ủng hộ em nhé. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại anh chị trong những video tiếp theo.